Quý vị đang theo dõi bản tin nóng với những cập nhật mới nhất về tình hình thế giới. Chương trình hôm nay sẽ có những thông tin đáng chú ý sau. Đại chiến quyền lực Trump-Elon Musk tiếp tục bùng nổ. Tổng thống Trump gọi tên Elon Musk là kẻ ăn cháo đá bát, dọa cắt toàn bộ viện trợ và đẩy ông chủ Tesla về lại Nam Phi. Eo biển Hormuz sụp sôi, Mỹ và trần Iran bí mật chất đầy thủy lôi. Tuyến hàng hải sống còn của thế giới có thể bị phong tỏa bất cứ lúc nào. Gọng kìm siết chặt, tàu sân bay Mỹ áp sát Iran, sẵn sàng ngăn Tehran manh động. Tin vui hiếm hoi cho giải Gaza. Trump tuyên bố Israel đồng ý ngừng bắn 60 ngày, nhưng Hamas thì sao? Đông Âu rực lửa, UAV Ukraine tiếp tục chọc sâu trong lãnh thổ Nga. Trump nói gì khi Nga bơm thêm 5 vạn quân áp sát Ukraine? Mỹ bất ngờ tạm dừng viện trợ như khí tài giữa lúc Kyiv oằn mình hứng mưa tên lửa. Châu Á căng như dây đàn, tàu do thám tên lửa Mỹ áp sát Trung Quốc có âm mưu gì? Hàn Quốc phản ứng mạnh, điều tàu tuần duyên giám sát Trung Quốc tại vùng biển tranh chấp. Hệ thống phòng không Nga trực chiến ở Triều Tiên. Toàn bộ diễn biến nóng nhất sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Thưa quý vị, ngày 1 tháng 7, căng thẳng giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và tỷ phú công nghệ Elon Musk chính thức bùng nổ sau khi Musk công khai chỉ trích dự luật thuế lớn và đẹp. Tổng thống Trump lập tức đáp trả bằng lời đe dọa cắt toàn bộ hợp đồng và khoản trợ cấp trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ dành cho những công ty do Musk điều hành như Tesla, SpaceX và Starlink. Không dừng lại đó, ông chủ Nhà Trắng còn mỉa mai rằng Elon Musk có thể phải quay về Nam Phi. Theo AV Pro, ông Trump đã nêu thông điệp đầy mỉa mai như sau. Elon có lẽ là người nhận nhiều trợ cấp nhất trong lịch sử. Không có những khoản đó, chắc ông ta phải dẹp tiệm và về lại Nam Phi. Không còn phóng tên lửa, không vệ tinh, không xe điện và đất nước chúng ta sẽ tiết kiệm được cả gia tài. Mâu thuẫn bùng nổ khi Elon Musk gọi dự luật thuế lớn và đẹp là ghê tởm và đáng xấu hổ. Cảnh báo nó sẽ khiến thâm hụt ngân sách Mỹ tăng thêm 2.400 đến 5.000 tỷ đô la Mỹ trong vòng 10 năm. Ông kêu gọi Quốc hội bác bỏ dự luật vì núi chi tiêu thừa thãi dù không phản đối việc cắt trợ cấp xe điện. Dự luật được Hạ viện thông qua sát nút với nội dung gia hạn cắt giảm thuế, tăng chi tiêu quốc phòng và biên giới, nhưng các Medicaid, trợ cấp thực phẩm và năng lượng xanh, điều khiến nhiều nghị sĩ bảo thủ cũng phản đối. Đáp lại, ông Trump tố Musk ăn cháo đá bát, nhắc lại việc tỷ phú này từng là một trong những nhà tài trợ lớn nhất cho chiến dịch tranh cử năm 2024 của ông, với số tiền khoảng 250 đến 300 triệu đô la Mỹ. Ông Trump cũng nhắc đến những yếu tố có thể đã khiến Elon Musk khó chịu vì xung đột lợi ích, như việc kết thúc các ưu đãi xe điện, cùng thất bại trong việc bổ nhiệm ứng viên do Musk đề cử Jared Isaacman vào vị trí lãnh đạo NASA. Một điểm gây tranh cãi khác là đề xuất sử dụng mạng vệ tinh Starlink để điều hành không lưu FAA của Musk cũng bị bác bỏ. Trước đó, cuộc khẩu chiến nhanh chóng trở thành đấu đá cá nhân. Musk tuyên bố Trump sẽ không thể đắc cử nếu thiếu sự hỗ trợ tài chính của ông. Thậm chí, ông chủ Tesla còn ủng hộ bài đăng kêu gọi luận tội tổng thống. Trump phản pháo gọi Musk là kẻ điên vì trợ cấp và đe dọa xé bỏ hợp đồng với các công ty của ông, trong đó có SpaceX, đối tác then chốt của NASA. Cùng trở lại với diễn biến nghẹt thở tại Trung Đông, thưa quý vị, Reuters ngày 1 tháng 7 dẫn lời hai quan chức Mỹ hé lộ rằng quân đội Iran đã bí mật chất thủy lôi lên các tàu hải quân tại Vịnh Ba Tư hồi tháng 6. Điều này khiến Washington lo ngại Tehran sẵn sàng phong tỏa eo biển Hormuz, tuyến hàng hải sống còn của thế giới, sau các cuộc không kích của Israel. Theo Reuters, động thái này bị tình báo Mỹ phát hiện không lâu sau khi Israel mở đợt tấn công Iran đầu tiên vào ngày 13 tháng 6. Dù chưa có thủy lôi nào được thả xuống eo biển, việc chuẩn bị sẵn cho thấy Tehran từng nghiêm túc cân nhắc khả năng phong tỏa tuyến vận tải dầu khí nhộn nhịp nhất hành tinh. Nếu xảy ra, điều này có thể khiến cuộc khủng hoảng Trung Đông leo thang nguy hiểm và làm tê liệt thương mại toàn cầu. Eo biển Hormuz là tuyến trung chuyển khoảng 20% lượng dầu và khí đốt toàn cầu. Nếu bị phong tỏa, giá năng lượng thế giới sẽ tăng vọt. Tuy nhiên, kể từ sau các cuộc không kích của Mỹ vào 3 cơ sở hạt nhân chủ chốt của Iran hôm 22 tháng 6, giá dầu lại giảm hơn 10% do thị trường lạc quan rằng xung đột chưa làm gián đoạn dòng chảy năng lượng. Cùng thời điểm đó, Quốc hội Iran đã ủng hộ một đề xuất đóng eo biển dù chưa có hiệu lực. Iran từng nhiều lần dọa chặn Hormuz nhưng chưa bao giờ thực hiện.
Giới chức Mỹ cũng không loại trừ khả năng việc chất thủy lôi chỉ là đòn gió nhằm gây sức ép với Washington. Tuy nhiên, theo giới phân tích, Iran đã đầu tư đáng kể để sẵn sàng đóng eo biển khi cần thiết. Tính đến năm 2019, Tehran sở hữu hơn 5.000 quả thủy lôi có thể được thả nhanh bằng các tàu cao tốc cỡ nhỏ. Mọi động thái tại khu vực đều được giám sát sát sao bởi hạm đội 5 của Mỹ đóng tại Bahrain. Lực lượng duy trì 4 tàu quét mình chuyên dụng trước khi chuyển sang các tàu tác chiến ven bờ có khả năng chống mình. Tất cả tàu chống mình từng được rút khỏi Bahrain trước lo ngại Iran sẽ tấn công trả đũa vào sở chỉ huy hạm đội 5 sau đòn không kích. Tuy nhiên, màn đáp trả trực tiếp của Tehran đến nay chỉ giới hạn trong một vụ tấn công tên lửa vào căn cứ Mỹ tại Qatar. Một quan chức Nhà Trắng nói rằng sức ép tối đa từ Tổng thống Mỹ đã giữ cho Hormuz luôn mở cửa, duy trì tự do hàng hải và khiến Iran suy yếu rõ rệt. Tuy nhiên, giới chức Mỹ cảnh báo Iran vẫn có thể thực hiện thêm các biện pháp trả đũa trong thời gian tới. Washington vẫn đang duy trì thế răn đe mạnh mẽ, ngăn Iran manh động. Một hình ảnh vệ tinh mới được công bố cho thấy tàu sân bay USS Carl Vinson của Hải quân Hoa Kỳ được triển khai tại biển Ả Rập gần vùng lãnh hải Iran. Đó là dấu hiệu cho thấy Mỹ sẵn sàng hành động bất chấp lệnh ngừng bắn tạm thời giữa Israel và Iran. Newsweek ngày 1 tháng 7 dẫn hình ảnh do chuyên gia tình báo nguồn mở MT Anderson phát hiện và đăng tải trên nền tảng X, cho thấy tàu sân bay USS Carl Vinson lớp Nimitz đi kèm với 2 khu trục hạm lớp Anley Burke. Tàu Carl Vinson đang hoạt động trong phạm vi quản lý của Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ CENTCOM, nơi nó từng tham gia chiến dịch quân sự chống lại lực lượng Houthi ở Yemen hồi tháng 4 và tiếp tục hiện diện trong suốt thời gian căng thẳng giữa Israel và Iran, bao gồm cả đòn không kích của Mỹ vào 3 cơ sở hạt nhân chủ chốt của Tehran. Theo cập nhật mới nhất từ hạm đội Hải quân Hoa Kỳ, tàu Carl Vinson cùng phi đoàn không quân số 2 đang tiến hành các chiến dịch tại biển Ả Rập. Con tàu được phát hiện chỉ 6 ngày sau khi máy bay ném bom tàng hình B-2 của Mỹ xuất phát từ căn cứ Whiteman, bang Missouri, tấn công 3 cơ sở hạt nhân lớn của Iran là Fordow, Natanz và Isfahan, trong chuyến bay khứ hồi kéo dài 36 giờ qua hơn 13.000 dặm. Cùng lúc, Lầu Năm Góc vừa đề xuất ngân sách quốc phòng trị giá 961,6 tỷ đô la Mỹ cho năm tới, với kế hoạch đóng mới 19 tàu chiến và nâng cấp các nhà máy đóng tàu hạt nhân nhằm duy trì quy mô hạm đội 287 tàu vào năm 2026. Về xung đột tại Gaza, Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 1 tháng 7 kêu gọi lực lượng Hamas được Iran hậu thuẫn chấp nhận đề xuất cuối cùng cho thỏa thuận ngừng bắn 60 ngày với Israel. Đề xuất này sẽ được chuyển đến Hamas thông qua các nhà trung gian từ Qatar và Ai Cập. Theo Reuters, Tổng thống Trump cho biết các đại diện Mỹ đã có cuộc họp dài và hiệu quả với phía Israel. Được biết, đặc phái viên Steve Witkoff, Ngoại trưởng Marco Rubio và Phó Tổng thống JD Vance đã gặp cố vấn cấp cao của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu. Ông chủ Nhà Trắng khẳng định Israel đã đồng ý với các điều kiện trong kế hoạch ngừng bắn 60 ngày, khoảng thời gian để thúc đẩy đàm phán chấm dứt chiến tranh. Ông nói, tôi hy vọng vì lợi ích Trung Đông, Hamas sẽ chấp nhận thỏa thuận này. Hiện hai bên vẫn giữ lập trường cứng rắn. Israel yêu cầu Hamas phải giải giáp hoàn toàn, còn Hamas từ chối buông vũ khí. Dù vậy, Hamas tuyên bố sẵn sàng thả các con tin còn lại nếu có thỏa thuận chấm dứt chiến sự. Còn chiến trường Đông Âu hiện ra sao? Ngày 1 tháng 7, giới chức Nga ban bố cảnh báo khẩn về nguy cơ bị UAV tấn công tại vùng Orenburg và nước Cộng hòa Tatarstan sau một đêm rung chuyển. Ukraine dường như đang đẩy mạnh các đòn chọc sâu vào lãnh thổ xứ Bạch Dương. Theo Aviapro, Bộ Quốc phòng Nga thông báo lực lượng phòng không đã bắn hạ và đánh chặn tổng cộng 60 UAV dường như của Ukraine trên bầu trời nhiều khu vực, bao gồm Saratov, Voronezh, Belgorod, Kursk, Penza và bán đảo Crimea. Sân bay Ulyanovsk cũng phải tạm thời hạn chế hoạt động, khiến một số chuyến bay bị hoãn và chuyển hướng sang các sân bay dự phòng. Cùng đêm đó, các đợt tấn công UAV cũng bị đẩy lùi tại Rostov-on-Don, Taganrog và nhiều huyện thuộc vùng Rostov. Tại Taganrog, mảnh vỡ từ một UAV bị bắn rơi đã làm vỡ cửa kính của một khu nhà dân, tuy không ghi nhận thương vong. Thưa quý vị, chuỗi tấn công mới nhất cho thấy UAV Ukraine đang ngày càng vươn xa và chính xác hơn. Đáng chú ý, loại UAV Lyuty được sử dụng trong vụ tấn công tại Kazan có tầm bay lên tới 1.000 km và mang được tới 50 kg thuốc nổ.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đang theo dõi sát sao việc Moscow điều động 50.000 binh sĩ đến gần thành phố Sumy, sát biên giới Ukraine, làm dấy lên lo ngại về một chiến dịch tấn công mùa hè mới. Ông Trump nói với báo giới, hãy chờ xem điều gì sẽ xảy ra, tôi đang theo dõi rất kỹ. Đáng chú ý, Politico ngày 1 tháng 7 dẫn 3 nguồn tin am hiểu vấn đề cho biết Bộ Quốc phòng Mỹ đã tạm dừng việc chuyển giao một số tên lửa phòng không và vũ khí chính xác cao cho Ukraine do lo ngại kho vũ khí nội địa đang cạn kiệt. Động thái này được thúc đẩy bởi Elbridge Colby, người đứng đầu chính sách Lồng Năm Góc, sau khi rà soát tình hình kho đạn, tên lửa và vũ khí phòng thủ. Các loại vũ khí bị đình chỉ bao gồm tên lửa cho hệ thống Patriot, tên lửa Hellfire và đạn pháo chính xác dành cho tiêm kích F-16 và UAV. Quyết định được đưa ra từ đầu tháng 6 nhưng chỉ mới có hiệu lực trong bối cảnh Ukraine đang đối phó với các đợt tấn công bằng tên lửa và UAV lớn nhất từ Nga. Phát ngôn viên Nhà Trắng khẳng định việc hoãn viện trợ nhằm ưu tiên lợi ích quốc gia. Trong khi đó, Tổng thống Trump vẫn để ngỏ khả năng gửi thêm hệ thống Patriot cho Ukraine, dù hiện tại chưa yêu cầu ngân sách mới cho Kyiv. Động thái này làm dấy lên lo ngại trong Quốc hội Mỹ khi các nghị sĩ cảnh báo Ukraine sẽ dễ bị tổn thương trước các đợt không kích mới từ Nga. Cuối tuần qua, Moscow đã triển khai 477 UAV và 60 tên lửa, đánh dấu cuộc tấn công đường không lớn nhất kể từ đầu cuộc chiến. Giới chuyên gia cảnh báo hệ thống phòng không thể giúp chiến thắng, nhưng nếu thiếu, Ukraine sẽ thất bại nhanh chóng. Thưa quý vị, ngày 1 tháng 7, một máy bay ném bom tiêm kích Su-34 của không quân Nga gặp nạn tại vùng Nizhny Novgorod trong lúc bay huấn luyện. Theo Bộ Quốc phòng Nga, sự cố xảy ra gần thành phố Kulebaki. Hai phi công đã kịp thời phóng ghế thoát hiểm, tránh được thương vong. Kênh Telegram Baza cho biết một trong hai người đã được tìm thấy, trong khi công tác tìm kiếm phi công còn lại đang được triển khai khẩn cấp với sự hỗ trợ của lực lượng cứu hộ và cảnh sát địa phương. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trục trặc hệ thống càng đáp khi máy bay chuẩn bị hạ cánh. Tổ lái đã nỗ lực khắc phục sự cố khi còn trên không nhưng không thành công. Sau đó, chỉ huy chuyến bay ra lệnh điều hướng máy bay đến khu vực không có dân cư nhằm giảm thiểu rủi ro cho người và cơ sở hạ tầng dưới mặt đất. Các phi công đã thoát an toàn trước khi chiếc Su-34 rơi xuống khu vực hoang vắng. Không có đám cháy hay thiệt hại lớn nào được ghi nhận dưới mặt đất. Ban đầu một số nguồn tin, trong đó có kênh Baza, nhầm lẫn chiếc máy bay là tiêm kích Su-27. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Nga đã xác nhận đây là Su-34, dòng máy bay ném bom tiền tuyến thường được sử dụng trong các nhiệm vụ cường độ cao. Được phát triển từ cuối thập niên 1980 và liên tục nâng cấp trong những thập kỷ qua, Su-34 là một trong những khí tài chủ lực của không quân Nga nhờ khả năng tấn công chính xác cao. Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc điện đàm kéo dài 2 giờ vào hôm 1 tháng 7, đánh dấu cuộc trao đổi trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ tháng 9 năm 2022. Nội dung xoay quanh cuộc xung đột Ukraine cũng như căng thẳng giữa Iran và Israel. Theo Điện Kremlin, Tổng thống Putin đã nhấn mạnh cần tôn trọng quyền của Iran trong việc phát triển năng lượng hạt nhân vì mục đích hòa bình, đồng thời khẳng định Iran vẫn tuân thủ hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT. Trong khi đó, phía Pháp cho biết Tổng thống Macron thúc giục Iran hợp tác đầy đủ với Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, đặc biệt sau khi Quốc hội Iran thông qua luật đình chỉ hợp tác với IAEA hồi tháng 6, động thái phản ứng trước các cuộc không kích của Mỹ và Israel nhằm vào cơ sở hạt nhân Iran. Về vấn đề Ukraine, ông Putin tiếp tục cáo buộc phương Tây phớt lờ các lợi ích an ninh của Nga và khẳng định bất kỳ thỏa thuận hòa bình nào cũng phải toàn diện, lâu dài và dựa trên thực tế lãnh thổ mới, ngụ ý Ukraine phải công nhận các vùng lãnh thổ mà Nga đã sáp nhập. Đáp lại, ông Macron tái khẳng định lập trường không lay chuyển của Pháp về chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Tổng thống Macron đã tham vấn người đồng cấp Ukraine Zelensky trước và sau cuộc gọi với lãnh đạo Nga, đồng thời trao đổi với Tổng thống Mỹ Donald Trump. Chuyển sang những tin tức khác đáng chú ý, ngày 1 tháng 7, Mỹ cùng 3 đối tác trong nhóm bộ tứ kim cương Quad gồm Ấn Độ, Nhật Bản và Úc công bố sáng kiến khoáng sản quan trọng nhằm giảm phụ thuộc vào Trung Quốc, quốc gia đang thống trị chuỗi cung ứng khoáng sản toàn cầu. Dù cùng chia sẻ mối lo về ảnh hưởng ngày càng lớn của Bắc Kinh, quan hệ giữa các thành viên Quad vẫn chịu sức ép từ các bất đồng thương mại và chính sách thuế của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo Reuters, trong tuyên bố chung sau hội nghị tại Washington, Ngoại trưởng 4 nước nhấn mạnh sáng kiến là bước đi tham vọng để củng cố an ninh kinh tế và khả năng chống chịu chung thông qua hợp tác đa dạng hóa chuỗi cung ứng khoáng sản. Ngoại trưởng Ấn Độ Subramaniam Jaishankar gọi cuộc họp là rất hiệu quả. Ngoại trưởng Mỹ Marco Rubio cho biết 30 đến 40 doanh nghiệp từ các nước Quad đã gặp mặt để bàn thảo hợp tác và hành động cụ thể trong lĩnh vực khoáng sản. Ông kêu gọi đẩy nhanh hợp tác chiến lược, nhất là khi Mỹ đang nỗ lực tái tập trung vào khu vực sau khi bị cuốn vào xung đột Iran-Israel. Tuy nhiên, căng thẳng vẫn tồn tại. Nhật Bản hủy cuộc họp an ninh cấp cao với Mỹ, được cho là phản ứng trước áp lực từ Washington về tăng chi tiêu quốc phòng. Trong khi đó, Ấn Độ bác tuyên bố của Trump rằng ông ấy đã can thiệp để ngăn một cuộc chiến với Pakistan. Tuyên bố chung cũng lên án vụ tấn công ở Kashmir ngày 22 tháng 4 khiến 26 người thiệt mạng, đồng thời nhấn mạnh cam kết duy trì hợp tác khu vực. Hàng loạt diễn biến căng thẳng bủa vây châu Á. Thưa quý vị, Newsweek ngày 1 tháng 7 cho biết tàu do thám Howard O. Lorenzen của Mỹ trang bị hệ thống radar tối tân Cobra King đang hoạt động gần Trung Quốc nhưng chưa rõ nhiệm vụ cụ thể. Theo Không quân Mỹ, đây là một phần của chương trình Cobra do Lầu Năm Góc triển khai, chuyên theo dõi các vụ phóng tên lửa và không gian. Hiện quân đội Trung Quốc chưa thông báo bất kỳ vụ phóng tên lửa nào và cũng không rõ liệu Hải quân Trung Quốc có theo dõi tàu Lorenzen khi tàu hoạt động ở vùng biển Hoàng Hải hay không. Cùng thời điểm, một máy bay trinh sát RC-135S Bravo của Không quân Mỹ chuyên thu thập dữ liệu quang học và điện tử từ các mục tiêu tên lửa đạn đạo đã được phát hiện bay trên Hoàng Hải. Chiếc máy bay này cất cánh từ căn cứ Kadena trên đảo Okinawa, Nhật Bản, thay thế cho một máy bay Bravo khác đang trở về căn cứ Oxford tại bang Nebraska. Động thái tăng cường trinh sát cho thấy Mỹ đang theo dõi sát các hoạt động tiềm ẩn trong khu vực, trong bối cảnh căng thẳng quân sự với Trung Quốc vẫn chưa hạ nhiệt. Newsweek ngày 1 tháng 7 cũng đưa tin, tuần trước Hàn Quốc đã triển khai tàu tuần duyên để theo dõi 4 tàu khảo sát của Trung Quốc hoạt động trong vùng biển Hoàng Hải tranh chấp, theo tổ chức phân tích hàng hải Sealight trực thuộc Đại học Stanford. Khu vực này nằm trong vùng biển Pháp tạm thời PMZ, được thiết lập theo thỏa thuận năm 2001 giữa Hàn Quốc và Trung Quốc nhằm cho phép đánh bắt chung tại vùng chồng lớn, vùng đặc quyền kinh tế. Tuy nhiên, các hoạt động khác như khảo sát khoa học sẽ không được phép nếu không có sự đồng thuận từ bên kia. Sealight cho biết 4 tàu Trung Quốc đã tiến vào PMZ ngày 15 tháng 6 với lý do kiểm tra chất lượng nước. Trong một ảnh theo dõi hành trình chia sẻ trên X, Giám đốc Ray Powell cho thấy một tàu tuần duyên Hàn Quốc đã tiếp cận khu vực. Ngày 24 tháng 6, Trung Quốc phản ứng bằng cách cử tàu tuần duyên của họ tới hộ tống. Các tàu khảo sát vẫn hoạt động tại khu vực tính đến cuối tuần qua. Trước đó, Trung Quốc đã lắp đặt trái phép lồng nuôi trồng thủy sản và một giàn khoan cũ có kích thước bằng sân bóng đá trong PMZ, động thái khiến Hàn Quốc phản đối gay gắt, song Bắc Kinh từ chối dỡ bỏ. Giới chức Hàn Quốc lo ngại đây là một phần trong chiến lược mở rộng ảnh hưởng của Trung Quốc tại Hoàng Hải, tương tự các hoạt động bị chỉ trích của Bắc Kinh ở Biển Đông. Tháng trước, việc Trung Quốc đơn phương lập vùng cấm tàu cho tàu sân bay Phúc Kiến trong PMZ cũng khiến Seoul phản đối vì vi phạm quyền tự do hàng hải. Trung Quốc cũng đang có tranh chấp lãnh thổ với Ấn Độ. Bắc Kinh mô tả đây là vấn đề phức tạp sau cuộc gặp giữa Bộ trưởng Quốc phòng hai nước tại hội nghị tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO ở Thanh Đảo tuần trước. Theo Newsweek, Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Rajnath Singh kêu gọi hai bên thu hẹp khoảng cách niềm tin tồn tại từ sau vụ đụng độ chết người ở thung lũng Gawan năm 2020 và thúc đẩy giải pháp lâu dài cho vấn đề phân định biên giới. Phản hồi tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning cho biết hai nước đã thiết lập nhiều cơ chế liên lạc và đối thoại, nhưng nhấn mạnh rằng việc giải quyết tranh chấp biên giới kéo dài hơn 2.100 dặm sẽ mất nhiều thời gian. Bà nói, chúng tôi hy vọng Ấn Độ sẽ cùng Trung Quốc duy trì liên lạc, giữ gìn hòa bình và ổn định tại khu vực biên giới. Kể từ vụ Gawan khiến 20 lính Ấn Độ và 4 lính Trung Quốc thiệt mạng, hai bên đã tổ chức hơn 20 vòng đàm phán cấp chỉ huy nhưng chưa đạt đột phá rõ rệt. Thưa quý vị, tại Đông Á, Triều Tiên đã bắt đầu sử dụng hệ thống phòng không Pantsir S-1 do Nga viện trợ để bảo vệ thủ đô Bình Nhưỡng. Kyiv Independent dẫn lời Giám đốc tình báo quân đội Ukraine Kirilo Budanov cho biết hôm 1 tháng 7.
Phát biểu với đài Hromadske Radio, ông Budanov cho biết các tổ hợp Pantsir S-1 đầu tiên đã được triển khai và đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Ông tiết lộ, Nga đang huấn luyện lại lực lượng Triều Tiên để họ có thể vận hành hệ thống này một cách độc lập trong thời gian tới. Pantsir S-1 là hệ thống tên lửa, pháo phòng không tầm trung tự hành do Nga phát triển. Theo Kyiv Independent, nhận định việc Bình Nhưỡng triển khai khí tài này là dấu hiệu mới cho thấy Triều Tiên đang nâng cao năng lực quân sự nhờ hợp tác trực tiếp với Moscow. Theo thỏa thuận quốc phòng ký hồi tháng 6 năm ngoái, Triều Tiên được cho là đã cung cấp vũ khí và binh sĩ cho Nga để đổi lấy công nghệ và huấn luyện quân sự hiện đại. Thị trấn Moniquira, miền trung Colombia, hôm 29 tháng 6 đã tổ chức cuộc thi lừa khu vực lần thứ 19, một sự kiện độc đáo đã trở thành biểu tượng văn hóa đầy tự hào của tỉnh Boyacá. Từ một hoạt động nhỏ khởi nguồn cách đây 23 năm với mục đích tôn vinh những người nông dân và những chú lừa, người bạn đồng hành cần mẫn, bền bỉ trên mọi nẻo đường nông thôn. Sự kiện giờ đây đã trở thành lễ hội truyền thống không thể thiếu, thu hút đông đảo du khách và người dân trong khu vực. Theo Reuters, Moniquira, thị trấn nhỏ nằm giữa miền trung Colombia, đã thực sự bùng nổ trong tiếng hò reo, tiếng nhạc và tiếng lừa vang dội. Được cả tỉnh Boyacá mong chờ mỗi năm, sự kiện này giờ đây đã trở thành một lễ hội văn hóa đầy màu sắc. Đặc sắc nhất chính là màn trình diễn lừa trong những bộ trang phục độc đáo, cùng cuộc thi tiếng kêu lừa, nơi tiếng cười vang vọng khắp phố phường, biến những chú lừa cần mẫn thành những ngôi sao thực thụ của ngày hội. Tại khu nghỉ mát Kandersteg đẹp như tranh vẽ của Thụy Sĩ, các quan chức đang theo dõi từng chuyển động của một đỉnh núi đang âm thầm sụp đổ ngay phía trên những ngôi nhà và khách sạn nằm nép mình dưới chân núi. Mối lo này càng trở nên cấp bách sau khi một trận lở đá khổng lồ vào cuối tháng 5 chôn vùi ngôi làng Batten, nơi từng là mái nhà của khoảng 300 cư dân trong thung lũng Loestento. Batten may mắn được sơ tán kịp thời trước khi một khối sông băng khổng lồ vỡ ra, cuốn theo hàng triệu mét khối băng, đất và đá trong trận lũ lụt dữ dội, kịch bản mà Kandersteg đã chuẩn bị từ trước. Thị trưởng Kandersteg Dren Mander thừa nhận, Batten thực sự khiến chúng tôi rung mình. Bạn sẽ phải sững sờ, nghẹn lời khi chứng kiến sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên. Kể từ năm 2018, sau khi các vận động viên dù lượn phát hiện đỉnh Spitzerstein đang tụt độ cao, Kandersteg sống dưới mối đe dọa ngày càng rõ rệt. Các cảm biến GPS ghi nhận đỉnh núi di chuyển tới 70 cm mỗi ngày. Ngôi làng nhanh chóng trở thành phòng thí nghiệm sống về tác động của biến đổi khí hậu đối với dãy Alps, nơi băng vĩnh cửu tan chảy đang làm suy yếu những cấu trúc đá từng ổn định suốt hàng nghìn năm. Chuyên gia Robert Kenner cảnh báo, những gì đã nằm yên 3.000 năm nay đang bắt đầu chuyển động trở lại. Chính quyền Kandersteg đã đầu tư hơn 11 triệu franc Thụy Sĩ vào hệ thống phòng chống thiên tai, bao gồm đập chắn, radar, GPS và máy bay không người lái, giúp cư dân có thể nhận cảnh báo ít nhất 48 giờ trước khi nguy cơ sụp đổ xảy ra. Dù cuộc sống trong làng vẫn yên bình, mọi người luôn sẵn sàng. Những cư dân lâu năm như Rudy Scourer, 77 tuổi, đã chuẩn bị sẵn vali khẩn cấp với giấy tờ và vật dụng thiết yếu. Thị trưởng Mader nhấn mạnh, Batten và Kandersteg đó chỉ là phần nổi của tảng băng trôi mà thôi. Và nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Thay mặt cho những người thực hiện chương trình, Ngọc Cúc cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.